Chị Diễm đâu biết ai đến đúng không? Dạ em chào anh. Anh Điền. Anh Coleman. Rồi, sao biết tôi hay gì trời? Dạ. Những ai mà yêu thích, yêu thương hát mãi ước mơ chắc chắn là sẽ không thể nào quên được chị Diễm Tam Kỳ. Con mừng tuổi mẹ. Hay quá vậy ta. Em được mấy cháu vậy? Dạ em có 2 ạ. Cái bé này đứng đây là bé là Dạ bé nhỏ lớn. nhất. Dạ. Bé lớn hả? Còn bé nhỏ nhỏ là ở đây. Còn bác ngồi đây là bác Dạ là mẹ em mẹ ạ. hả? Dạ. Dạ. Trước đây thì em cũng có tham gia massage ở đó, nhưng mà bây giờ do cái dịch cho nên là em về nhà luôn, em chưa đi làm lại. Ồ. Dạ. Có khán giả nào đó bình luận là biết nhà Diễm là bị bão bay, cho nên là vô cũng có giúp cho em được 70 triệu để mà em sửa. Anh sẽ tổ chức cho em một cái sân khấu ha. Cái sân khấu đó nó có thể là ở bất kỳ nơi đâu. Trước đây em chưa về hát cát xe, có cát xe đúng không? Dạ chưa Thì ạ. bữa đó người ta sẽ hát, mỗi người sẽ xem xong rồi họ tặng cho em. Đó, Dạ. tùy tâm vậy đó. Dạ. Em về em làm lại cái phòng massage để em mở ở nhà, có khách thì em làm. Rồi Ồ vậy hay quá. Dạ, kiếm thêm thu nhập để mà nuôi con nuôi mẹ. Năm 18 cho 30 là chương trình lên sóng mà bây giờ coi như mưa tầm tã luôn. Cho nên là bây giờ là mấy thầy trò mình tranh thủ dọn dẹp để chuẩn bị làm là một cái sân khấu đột xuất ở tại đây luôn để chương trình diễn ra. Lấy gỡ thảm bắn đại dưới đây luôn đi cho nó tạm thời vậy đi. Đó giờ hết mưa, ác không? Trời ơi, hết mưa kìa, trời trong veo luôn rồi. Thôi chắc hôm nay mình chơi luôn đi, drama luôn, lỡ mưa thì mình tắm mưa luôn. Rồi ok, thôi giữ như cũ đi, tiếp tục. Ai hát nữa rồi mà. Nó mưa khi vô, nó hết mưa khi ra, nó mưa khi vô, hết mưa khi ra rồi tới 9 giờ xong luôn. Mất cả buổi trưa để dựng cái sân khấu, xong bây giờ là mưa, một cơn mưa cái xong là lại bắt đầu làm lại từ đầu. Anh xin phép mời nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chị Diễm Tam Kỳ. Chạnh lòng thương nhớ những phút xưa qua rồi, lạnh lùng tưởng nhớ bóng dáng ai in sâu trong lòng tôi. Đường xưa còn đó, nắng vẫn lên vẫn trăng treo ven đồi, mà hình bóng cũ thiếu trong tôi mỗi khi nghe chiều rơi. Bắt đầu khi mà hát xong bài đầu tiên thì mình cứ nghĩ như vậy là bản thân mình đã có được một live show. Lúc đó cảm giác của mình rất là lâng lâng, khó tả. Nào mình thực sự rất là hạnh phúc, cũng không biết nói như thế nào, dùng cái từ gì mà để diễn tả hết cái cảm xúc lúc đó nữa. Mỗi khi nghe chiều rơi. Hồi đó em thuộc rất là nhiều tuần cải lương. Dạ. Hát được cải lương luôn. Dạ được ạ. Trời ơi, hơi bị độc nha. Trời ơi, cái này mà đưa vô kết hợp với anh Thanh Điền, anh đánh thì thôi chết luôn. Bây giờ tôi chẳng còn tin trong nhân gian có kẻ chung tình. Tôi giận tôi đã ngây thơ, đem tình yêu hiến dâng người hết. Nên giờ tôi chẳng còn chi người ngoảnh mặt mà đi. Không biết làm sao mà anh di chuyển đi được. Thì chẳng lẽ giờ mình tổ chức ở Cần Thơ. Em chưa đi Cần Thơ bao giờ đúng không? Dạ chưa bao giờ luôn. Ồ, hay quá. Vui á. Cho Dạ. đi Cần Thơ một chuyến lên chợ nổi Cái Răng rồi cho biết.
À, kính chào quý vị buổi sáng. Giờ mới có 6 giờ còn đang ngái ngủ. Theo như cái lời hứa của Colorman cái hôm gặp chị rồi đó, thì chị Diễm có nói một trong những cái nguyện vọng của chị là được vô miền Tây đi thử một lần chợ nổi Cái Răng coi nó ra làm sao. Rồi giờ 6 giờ sáng, 6 giờ sáng thì thôi mấy anh em mình cũng đáng tranh thủ. Bởi vì chiều nay là chương trình Show Diễn Cuộc Đời sẽ diễn ra. Hôm nay thì Diễm cũng rất là vui được tham gia với đoàn cùng hành trình đi chợ nổi. Đây là cái nơi mà Diễm rất là mơ ước mà bây giờ mới được đến đây lần đầu tiên ạ. Ủa, cha tạo vô hả? Mình lên luôn đi. Này chị Diễm mặc cái bộ đồ bà ba rất là dễ thương nha bà con. Anh em bước lên trước đi. Từ từ. Em thả chị lên chứ em kéo chị làm sao chị đi. Rồi ok thì từ từ nghe. Rồi đây. Nó sắp sửa có cái bục nha. Rồi ok. Bước xuống. Rồi bước xuống. Rồi bước xuống một nấc nữa. Rồi ok, quay ngược lại. Ngồi kế bên cạnh mình là bé Trâm Anh nè. Trâm Anh lần đầu tiên là đi chợ nổi này, chắc là sau này là kỷ niệm mà nhớ đó ha con ha. Chứ ở ngoài miền Trung quê mình là cũng như bạn chưa giờ được đi đâu á. Rồi mình đang đi qua cái cầu Quang Trung, đây là một cái cầu mới thông. Nhưng mà chợ nổi là họ chỉ họp mỗi sáng sớm thôi đúng không? Thật ra thì chợ nổi đúng, chợ nổi là họ chỉ họp buổi sáng, họp chợ buổi sáng. Thì trên chợ nổi là họ bán trái cây nè, họ chợ bán cá nè, giao dịch cá, tôm rồi các cái sản vật, cái thủy hải sản ở đồng bằng sông Cửu Long á. Dạ. Ở đây vui lắm nha Diễm, lát là có ăn sáng ở đây luôn nha. Dạ. Lát có mấy cái ghe cặp vô mình là mời mình ăn sáng nè, ăn Dạ. hủ tiếu, ăn bánh canh, Này ăn thì cá rồi vui lắm. Dạ Cơm thực tấm tế nữa, dạ, cà phê. em thì cũng được nghe qua sách báo thôi với lại tivi thôi. Cho nên bây giờ hôm nay mới được trải nghiệm. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình rất hân hạnh được đồng hành bởi nhãn hàng Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Và kính thưa quý vị và các bạn, trong lịch sử làm chương trình, đặc biệt là các chương trình nghệ thuật như thế này thì có lẽ là chưa bao giờ mà Colorman phải đối diện với một cái việc mà tổ chức một chương trình mà không có khán giả. Nhưng mà như quý vị các bạn cũng biết rồi, Show Diễn Cuộc Đời tuần này là rơi vào một cái thời điểm mà nó vô cùng nhạy cảm, đó là thời điểm mà dịch Covid đang có nguy cơ bùng phát trở lại. Chính vì vậy cho nên là ban tổ chức chúng tôi đã quyết định là ghi hình mà không có khán giả. Ở đây cũng có được khán giả nhưng khán giả này chính là ekip cùng với các anh chị em nghệ sĩ. Và cũng chính vì lý do đó thì Colorman cũng rất là tha thiết mong rằng quý khán giả đang xem chương trình qua livestream, nếu thích yêu thương và yêu thích cái nhân vật của chúng tôi, đó là chị Bích Diễm ở Tam Kỳ, thì hãy vui lòng đóng góp để ủng hộ cho chị Diễm. Chị Diễm thì có cái nguyện vọng sẽ làm một cái tiệm massage tại gia, cũng hy vọng rằng chị Diễm thu được một cái số tiền nó nho nhỏ vừa phải để mình lo lắng cho mẹ già cũng như là hai cháu nhỏ. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay với chị Diễm Tam Kỳ với sự góp mặt của anh Thanh Điền cũng như bạn Nhất Sinh, cả ba người đều là những cái tài năng khiếm thị. Đây là lần thứ hai mình được gặp chị Diễm với cái cây đàn tranh. Ngày trước xem cái chương trình Hát Mãi Ước Mơ cứ nghĩ là chị Diễm là cái giọng hát thôi chứ không biết là chị Diễm có biết chơi nhạc cụ nữa. Rồi mình thấy chị đánh cái đàn guitar,
Thầy Diễm cũng nói là dạ không, em đàn guitar là em cố gắng em đàn, em đệm hát chơi thôi, chứ còn em là dân đàn tranh. Thực tế thì cái guitar thì cũng không phải là sở trường của em, mà cái đàn tranh mới là sở trường. Ở trước em học đàn tranh nhưng mà vì bão vừa rồi nó sụp nhà, cái là cái đàn em nó bị bể luôn. Trời đất. Em đánh đàn tranh hả? Dạ. Chứ guitar không phải là sở trường? Dạ không ạ. Guitar thì để gọi là phụ họa thêm cho em để em hát cho vui thôi, chứ còn thực tế thì không phải sở trường guitar của em. Dạ. Nhưng mà em chơi đàn tranh được lâu chưa? Dạ em học đàn tranh từ hồi em học lớp 2 á. Thế là khi em vô đến nhạc viện thì là em học được 15 năm đàn tranh. Em mới vào nhạc viện luôn hả? Dạ. Nhạc viện thành phố hay? Dạ không, nhạc viện quốc gia. Nhạc viện quốc gia Hà Nội á. Nhạc viện quốc gia Hà Nội. Wow. Vậy là nếu mà với đàn tranh là em đàn được, em đánh được bao nhiêu? Dạ có thể là độc tấu cũng được, hoặc là có thể hòa tấu với dàn nhạc cũng được. Rồi vô đây. Trời ơi, cái đàn này có cẩn xà cừ luôn hả? Đẹp chưa? Wow. Trời, chắc lâu lắm rồi, bao nhiêu lâu rồi chứ không có đụng này. Dạ lâu lắm rồi anh, dạ từ hồi bão tới giờ là không rờ tới cái đàn luôn á, không có đàn rờ luôn. Trời ơi, cái đàn tiếng hay quá. Đàn này anh ra xứ Huế đi chị. Anh Solomon Thôi, bậy bạ không. Cái bài này là có cái khúc hò đó mới khó. Hò dễ mà anh. Dễ hả? Dạ. Trời ơi. Nếu chị Diễm hò được anh hát. Ủa hò trước hay là hò sau? Dạ nếu như anh thích em hò đầu thì anh sẽ hò đầu. Em hò đầu đi. Dạ rồi. Chứ cô Trường Tiên sau vai 12 nhịp thương nhau rồi thì xin kịp về máu kẹo mái tê bỗng xề quá câu chứ bạn con thương bạn chứ biết gửi sâu về nơi mô Ai ra xứ Huế thì ra ai về là về vì già, ai về là về Nam Giao. Dạ thôi tắt tiếng rồi. dốc Nam Giao con cao mong đợi trăng vĩ già còn đợi cô thề. Người tình quê ơi người tình quê có nhớ xin trở về. Rồi, quá hay. Rồi làm nhẹ nhẹ thôi ha. Để dành. Dạ, và bây giờ thì chắc là không để quý khán giả đợi lâu hơn nữa. Chúng ta cùng chứng kiến tài năng của chị Diễm ở một cái bộ môn khác, đó là đàn tranh với nhạc phẩm Về Quê.
cái tiết mục này nghe không? Mình tập mấy lần vậy anh Thanh Điền? Nhớ hình như cái tiết mục này chắc mày ăn liền không nhớ là bao nhiêu lần, nhưng mà tại vì hồi đó có nghe bài này nhưng mà không biết tựa gì. Hai chị em vừa vượt qua là cái như là Thanh Điền biết bài đó liền. Thiệt luôn á, nó dốc mà không phải người. Dạ, cây đàn tranh thì nói thật với quý vị thì chia sẻ thêm là người khiếm thị, thứ nhất là học cây đàn tranh này rất là khó, bởi vì nó rất là nhiều dây ạ. Quý vị thấy ở đây là nó đến 19 dây ạ. Cho nói này, cho nói câu này đi, Thanh Điền đờn có 6 giây rồi Thanh Điền muốn tua rồi. Dạ, còn thứ hai nữa là cái đàn này nó rất là khó chịu. Khi nó vào trong nhiệt độ cao thì nó sẽ tự nó lên dây, nhưng mà khi nó sẽ vào ra nhiệt độ thấp thì nó sẽ tự tuột dây xuống. Cho nên là nhiều lúc đánh nó có hơi bị lỏng chỏm thì rất là mong quý vị tha thứ. Trong chương trình Suy Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay dành cho dì Diệm, chúng tôi cũng rất hân hạnh mời được một cái giọng ca mà được rất nhiều quý khán giả và bà con yêu thích, đó là anh Dương Ngọc Thái. Một cái giọng hát bản thân Coleman cũng rất là yêu thích. Xin mời Dương Ngọc Thái. Trên livestream thì một số cái ý kiến của kia khán giả nói trời ơi, thấy anh Thanh Điền anh ngồi anh đánh một lúc mà đánh liên tu tì một lúc là 7, 8, 9 bài. Quá vậy? Quá dữ. Nghe nói sức khỏe của anh Thanh Điền, không biết lúc này anh Thanh Điền sức khỏe làm sao. Cái hôm trước lúc mà lên tham gia cái chương trình thì lúc đó là anh Thanh Điền sức khỏe nó chưa có ổn định lắm. Sức khỏe của mình bây giờ thì thấy nó cũng được ổn rồi, thành ra xin mọi người yên tâm đi. Còn phục vụ dài dài. Và kính thưa quý vị khán giả, bây giờ thì Dương Ngọc Thái sẽ đến với chúng ta một ca khúc nữa, ca khúc mang tên Xót Xa. Khi lòng muốn yêu em thật nhiều, mà ân tình đó trả lại bao nhiêu. Đời em là cả ước mơ tương lai, còn tôi giờ chỉ tay trắng đôi tay, làm sao chung đường chung bước. Xin em đừng nhắc tên tôi làm gì, đời người không biết hãy tìm quên đi. Từ khi em đã cất bước ra đi, lòng tôi đau xót giây phút phân ly. Ước mơ còn ước mơ gì, ngoài trời đổ mưa như mưa trong lòng, mưa rơi ướt trong tâm hồn. Tình yêu chấp cánh bay đi, mang về trả lại chẳng sao. Yêu nhau đừng để cho nhau buồn lòng, tình yêu như chiếc lá rụng bên sông. Hỏi em hỡi có biết hay không, mà sao em để tôi nhớ tôi mong. Cách chia nào chẳng đau lòng. Xin em đừng nhắc tên tôi làm gì, đời người không biết hãy tìm quên đi. Từ khi em đã cất bước ra đi, lòng tôi đau xót giây phút phân ly. Ước mơ còn
chắp cánh bay đi, mang về trả lại chẳng sao. Yêu nhau đừng để cho nhau buồn lòng, tình yêu như chiếc lá rụng bên sông. Hỏi em ơi có biết hay không, mà sao em để tôi nhớ tôi mong, cạnh chia nào chẳng đau lòng. Hỏi em ơi có biết hay không, mà sao em để tôi nhớ tôi mong, cạnh chia nào chẳng đau lòng. Giờ muốn anh em muốn làm bài nữa không? Bài đó đi. Bài như vậy nhưng mà còn lại một điểm thôi, ngày mai ta từ tạ vậy đó. Đêm tạ từ. Đó bản nó hay đó. Cái bản này là mong dữ lắm đó. Dạ. Được đền cho Dương Ngọc Thái hát mà mừng lắm. Làm bài được không anh? Dạ, quý khán giả đang xem livestream cho Coleman thấy chừng 100 cánh tay được không ạ? Này được nè. Nói đùa thôi chứ hồi nãy mình ngồi dưới mình cũng đang xem livestream thì thấy rất là nhiều cái ý kiến của khán giả yêu cầu thêm Dương Ngọc Thái hát nữa. Bản nữa đi. Cảm ơn anh Coleman. Thế rồi cầu của ông anh Ninh Điền dấu yêu gửi tặng cho quý vị một bài hát mà anh rất thích, ca khúc của nhạc sĩ Sơn Hà, bài hát mang tên Đêm Tạ Từ. Xin cùng lắng nghe. Lại một đêm thôi rồi mai ta từ ta, bạn thân mến ơi mai đôi đường xa biệt từ đây, để sớm mai này mỗi người một nơi, tôi rời phố thì xa quê nhà cách biệt sơn khê. Còn lại gì anh ơi, rượu ly bôi cạn rồi, còn giây phút thôi chẳng khuya tàn xa biệt từ đây. Rượu đắng men nồng nghe như mặn bờ môi, như dâng ngả nỗi buồn ta tôi từ hương dòng. Lời cuối bạn ơi mình trao lời tâm tình, gửi bao lời tâm sự trong quãng đời sương gió đi qua. Tình bạn đôi ta luôn có nhau trong đời, luôn sớt chia vui buồn những mặn nồng cay đắng xa nan. Mình siết chặt tay nhìn nhau lần sau cùng, mà ôi sao nao nùng xa cánh rồi xin chớ quen nhau. Nghẹn ngào trong tim không nói sao nên lời, bạn đi tôi ở lại nghe trong lòng mang nặng buồn đau. Ngậm ngùi đành chia tay, ngày sau ta gặp lại, thầm mong chúng anh vui an lành ước vọng ngày xanh. Dù đã kia mòn nhưng tình bạn đừng phai, xa nhau đừng cánh lòng hai phương trời như một niềm thương.
bao lời tâm sự trong quãng đời sương gió đi qua. Tình bạn đôi ta luôn có nhau trong đời, luôn sợ chia vui buồn nhưng mặn nồng cay đắng xa nan. Mình siết chặt tay nhìn nhau lần sau cùng, mà ôi sao nao nùng xa cách rồi chỉ chớ quen nhau. Nghẹn ngào trong tim không nói sao nên lời, ban đi tôi ở lại nghe trong lòng mang nặng buồn đau. Ngậm ngùi đành chia tay, ngày sau ta gặp lại, thầm mong chúng anh vui an lành ước vọng ngày xanh. Dù đã kia mòn nhưng tình bạn đừng phai, xa nhau đừng cánh lòng hai phương trời như một niềm thương. Dù đã kia mòn nhưng tình bạn đừng phai, xa nhau đừng cánh lòng hai phương trời như một niềm thương. Mình có mắt mà mình còn đàn còn khó, nó chi là ảnh là bị thiếm thì đánh cái dây nào là trúng cái dây đó liền, không bao giờ đánh sai luôn. Quý vị thấy không? Đúng là mình để phục thật sự hôm nay xuống đây nhiều cái mà để mình rất là phục. Hy vọng là anh em mình sẽ hợp tác trong những ngày tháng sắp tới nha. Dạ em cũng muốn nhiều lắm, muốn đờn chứ. Anh ở Cần Thơ hay là ở Sài Gòn? Dạ em ở Cần Thơ chứ. Họ có lên Sài Gòn, hôm nào lên Sài Gòn không? Có dịp lên Sài Gòn không? Chưa lên đâu, chưa lên nổi. Dạ. Chưa lên nổi. Cảm ơn giờ Thái xin tạm biệt rồi. Dạ cảm ơn. Điều mà show diễn cuộc đời cũng như những chương trình mà Color Man hướng đến đó là làm sao cho thấy một cái thông điệp, mặc dù khiếm khuyết, mặc dù khó khăn, nhưng những nhân vật của chúng ta đều mang một cái tinh thần lạc quan sống rất đáng ngưỡng mộ, đúng không phải quý vị các bạn? Xin được dành ít phút để một lần nữa kêu gọi quý khán giả đang xem livestream. Cho tới giờ phút này thì đã có hơn 50 mạnh thường quân từ khắp nơi trên toàn thế giới ủng hộ cho chị Diễm. Ở gần cuối chương trình thì Color Man sẽ công bố con số chính xác. Nhưng mà nếu quý khán giả vẫn có tình cảm và muốn ủng hộ cho anh Thanh Điền hoặc là kể cả bạn Nhất Sinh, thì quý vị các bạn có thể là vẫn có thể liên hệ với bạn Nga Xoài Chua, đó là cái đầu mối duy nhất của chương trình. Xin mời quý khán giả chúng ta tiếp tục với một tiết mục Tân Cổ Nội Tôi. về thăm quê thăm nội, tóc đã bạc phơ, lòng chợt bâng khuâng nội ơi con đã trở về. Ngày nào thơ dại nỗi yêu thương, bắt con cua đồng cho tôi vui, đem về nỗi gói gói bánh là vừa khi giao thèm ăn. Giờ về thăm quê thăm lại kỷ niệm ngày xưa, nhìn hàng cao xanh ngày xưa nội đã vuông trồng, bờ rào trước nhà giờ liễu xiêu, khóm hoa cúc vàng buồn quanh hiu, hàng cao thầm nói nỗi đã xa rồi. Thương nhớ nội dân dần xa đưa tiếng hai hát giữa trưa, bài tình quê gợi thương gợi
về thăm lại chốn cũ vườn xưa thì hỡi ơi nội tôi nay đã không còn. Chỉ trách cho tôi hiếu thảo chưa tròn, nhớ thuở ấu thơ cháu hay hờn dân, nội lỗi bắt con cua đồng cho cháu vui chơi. Nhớ thương nội hiền từ nay mãi xa nỗi rồi, lòng con đớn đau nghẹn ngào. Ngày xưa nội thường hát ru lời ru thiết tha tình quê, nhưng kiếp cầm ca nợ tâm phải trả con chưa kịp về thăm để nội nhớ nỗi buồn. Lòng buồn miên man bây giờ con về thăm quê, làng bèn thân yêu từ nay vắng bóng nỗi rồi. Nhìn hàng chuối già còn trô bóng, nhánh sông quê mình còn mênh mông, mà sao nỗi nỡ bỏ con đi rồi. Con đứng chờ ai. Nói tiếng con đi cuối mùa nắng ha, chỉ có những chú ve sầu rỉ rả gió lay lay bên hàng cao đông đưa bên bờ chuỗi già bóng tró chiều hạ buông nắng liềm bên cầu. Thương nội tôi tóc đã bạc màu, dù vất vả vẫn không màng danh lời, làm kiếp đưa đò nuôi dưỡng cháu con. Lòng nội thì bao la, thương cháu con không bằng khổ thân, nơi sông quê thủy chung con đò luôn dư vàng đưa người sang bên. Giờ con đò nội tôi trên bến sông thay rồi người đưa. Chiều nay cháu về thăm quê nội, trên đò sang sông dân bóng nổi chèo. Nội ơi nội đâu rồi, nay cháu trở về thăm, còn đây hàng cao chậu cúng không còn nỗi bom chăm. Cao rụng trái đầy sân, cúc kia cùng phai tàn. Nhìn cảnh vật điều hiu lòng con nhớ nỗi, nhưng biết tìm đâu hình bóng của nội hiền. Con đã về đây nhưng nội không còn nữa, cô nén đau thương mà lệ cứ tuôn trào. Chiều nay trên bên đò xưa
mình thấy là chị Diễm đang rất là xúc động. Dạ. Chị khóc mà em cũng khóc theo nữa nè. Khóc luôn nè, thiệt tình luôn. Mặc dù cái bài này bài của tác giả nhưng mà đều chỉ hát cái tiếng nghe xúc động. Xúc động thiệt tình luôn. Cảm ơn chị Diễm nhiều. Thì mình là cái người cũng không may mắn là cũng không có ba, cho nên là không có nội. Từ cái bài Nội Tôi thì mình hình dung đến một cái người bà của mình, đó là bà ngoại. Cho nên xuất phát từ cái bài đó mà mình suy nghĩ về cái cuộc sống, cuộc đời của bà đã chăm lo giúp đỡ cho mình từ lúc nhỏ. Cho nên là khi mà hát xong cái bài đó thì thật sự mình cũng không cầm được nước mắt. Lệ cứ tuôn trào. Chiều nay trên bến đò xưa, con đò nổi đón nổi đưa gối bờ. Mái chèo buông thòng bơ vơ, mình còn nhớ nỗi ngẩn ngơ đợi chờ. Dạ kính thưa quý vị khán giả, chắc có lẽ là đến đây thì mình xin được tạm biệt livestream và tạm biệt hơn 10.000 khán giả đang xem livestream trên kênh YouTube của Colorman, cũng như là hơn 2.000 khán giả nãy giờ vẫn rất là bền bỉ xem livestream của Colorman trên fanpage. Cảm ơn quý khán giả rất nhiều, bởi vì qua cái livestream này thì chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay mới nhận được rất là nhiều sự ủng hộ của đông đảo quý khán giả ở những nơi rất xa xôi cách Việt Nam chúng ta nửa vòng trái đất, cũng như là quý khán giả mà không thể đến được cái sân khấu này. Dạ, một lần nữa thì Bích Diễm cũng xin cảm ơn tất cả quý vị khán giả rất là đông đã giúp đỡ và đón xem cái live show của Diễm tối đêm nay. Dạ, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và thôi thì chúng ta sẽ tiếp tục cái tiết mục kế tiếp, đó là Chuyện Tình Không Dĩ Vãng của nhạc sĩ Tâm Anh. Vàng cây lá bay đổ
Và trước khi chúng ta đến với cái tiết mục cuối cùng, mình xin được dành ít phút để phỏng vấn nhanh Nhất Sinh. Bởi vì có thể nói đây là lần đầu tiên mà Nhất Sinh tham gia chương trình Show Diễn Cuộc Đời, đúng không con? Lần đầu tiên con tham gia cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Giọng hát của cô Diễm thì vừa bolero mà vừa ca cổ rồi quảng nữa. Dạ, hô người quảng nữa. Cho nên là cô Diễm thì giọng ca rất là tuyệt vời. Dạ, không còn gì bằng nữa. Nói chung là chị Diễm rất là đa hệ, đa năng. Dạ. Thành ra là chú cũng nghĩ rằng chắc là Nhất Sinh thì tương lai cũng sẽ là một cái giọng ca như vậy. Bởi vì con đã sở hữu một cái nội lực rất là tốt rồi. Dạ, dạ thì... con cảm ơn chú. Dạ. Bạn trẻ Nhất Sinh đã không ngại xa xôi vào đây để mà góp vui cho cái live show của Diễm tối hôm nay. Xin cảm ơn con rất là nhiều. Dạ, cảm ơn cô. Dạ. Và hy vọng rằng sắp tới sẽ có rất nhiều cái sự kết hợp của các nghệ sĩ ẩn danh, những tài năng ẩn danh. Thôi bây giờ thì mời con cùng chú bước lên sân khấu để chúng ta khép lại chương trình ngày hôm nay với một cái tiết mục tên là Hình Bóng Quê Nhà. Về tới đầu làng con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng. Qua nhịp cầu tre, qua mấy con đê thắm đường tình quê. Bao năm qua cách chợ đường xa xuôi ngược bộn ba. Ôi kỷ niệm yêu mãi tranh nghèo tỏa khói lam chiều. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rượi chứa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi ấm mãi đời tôi uống ngọt đôi môi. Hương quá là thương tuổi thơ nào ngọt đắng vui buồn. Ơi con nước lớn chảy xuôi, đưa con thuyền chèo nghiêng theo nhịp chèo bởi ai lắng nghe câu hò. Họ ơi gió đưa gió đẩy về rẫy ăn công, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. từ lúc chào đời chân quen đất nè sớm trưa chiều hè. Ôi đẹp làm sao đêm sáng trăng cao gõ nhịp chạy mau. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rượi chứa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi ấm mãi đời tôi uống ngọt đôi môi. Ôi kỷ niệm yêu tuổi thơ nào ngọt đắng vui buồn. Ơi con nước lớn chảy xuôi, đưa con thuyền chao nghiêng theo nhịp chèo bởi ai lắng nghe câu hò. Ơi gió đưa gió đẩy về rẫy ăn công, Về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. từ lúc chào đời chân quen đất nè sớm trưa chiều hè.
Kính thưa quý vị các bạn, tiết mục Hình bóng quê nhà vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Và kính thưa anh Thanh Điền, là nãy thì cũng có một mạnh thường quân cũng chạy tới đây và xin gửi tặng cho anh 2 triệu. Đó là anh Bào, anh Bào Cần Thơ gửi tặng cho anh 2 triệu đồng và gửi tiền mặt luôn. Dạ anh cầm giùm em. Em xin cảm ơn anh. Còn riêng Nhất Sinh thì là toàn bộ là số tiền chuyển khoản là 2 triệu 150 ngàn. Ngày mai thì chú sẽ chuyển cho con nha. Dạ con cảm ơn tất cả các mạnh thường quân đã ủng hộ cho con. Và kính thưa quý vị các bạn, khép lại chương trình ngày hôm nay thì Colorman cũng xin được công bố tổng số tiền đóng góp ủng hộ cho chị Diễm cho đến giờ phút này, cho đến cái giờ phút cuối cùng này là 86 triệu 4.450 đồng. Ở đây thì Colorman xin được gửi đến cho chị 6 triệu tiền mặt mà quý mạnh thường quân hồi nãy từ họ xem chương trình ở tại địa phương này, họ chạy đến đây và gửi tặng cho chị. Ngoài cái số tiền mặt mà quý mạnh thường quân gửi đóng góp gửi tại đây thì còn có 5 triệu thù lao của chương trình nữa. Dạ, một lần nữa thì cho phép Diễm chân thành cảm ơn công ty Điền Quân và đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh đã tạo điều kiện cho Diễm có một cái live show đáng nhớ. Và sau nữa thì xin chân thành cảm ơn ekip của Show diễn cuộc đời. Các bạn rất là nhiệt tình, mặc dù là có những cái trận mưa nhưng mà các bạn xử lý rất là nhanh. Chân thành cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ. Lần đầu tiên làm một cái chương trình mà không có khán giả, thấy Diễm buồn là mình cũng rất là phải nói là cũng rất là không biết nói sao, cái cảm xúc mình cũng vậy. Nhưng mà nãy cũng nói với Diễm là chưa chắc là những cái chương trình khác mà mình làm mà có khán giả mà được đông đảo ủng hộ như bữa nay. Dạ. Chị hát là em khóc luôn mà. Đó, và đặc biệt là hôm nay là có lúc mà Diễm hát là anh Điền khóc luôn, là Hát mình khóc thiệt luôn đó. khóc thiệt luôn. Chết thiệt á. Cũng không biết nói cái lời gì mà để cảm ơn ekip của chương trình Show diễn cuộc đời nữa, và đặc biệt là anh Colorman cũng như là tất cả mọi người. Mời ekip mình lên đây mời chụp hình ekip lên chụp chung tấm hình đi. Rồi. Nhưng mà nhớ gửi cho Diễm tấm nha. Rồi. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show diễn cuộc đời. Đơn ca tài tử là một cái loại hình nghệ thuật đặc sắc ở Nam Bộ và đã ra đời cách đây hơn 100 năm và có sức lan tỏa rất lớn. Nghệ thuật đơn ca tài tử Nam Bộ của Việt Nam được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Đêm nay, đêm diễn Show diễn cuộc đời ngày hôm nay cũng sẽ là một cái tập rất là đặc biệt để vinh danh những nghệ nhân, những nghệ sĩ của đơn ca tài tử tại Bạc Liêu nói riêng và đơn ca tài tử Nam Bộ nói chung. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca
tôi không lạc loài. Tạ ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Tạ ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời